Chào mừng các bạn đến với series Người vợ Iran. Câu chuyện đầy xúc động về người mẹ đơn thân phải cùng con nhỏ vào rừng tìm nơi trú ẩn và bắt đầu xây dựng cuộc sống mới giữa thiên nhiên hoang dã. Mời các bạn cùng đón xem trọn bộ series để cảm nhận hết những khó khăn, nghị lực và sự kiên cường phi thường của người vợ đơn thân Iran này nhé. Nazi sống một mình cùng con giữa vùng hoang dã. Nhờ vào bản tính kiên cường và mạnh mẽ, cô đã vượt qua được môi trường khắc nghiệt mà vẫn sống sót. Sau những bất hạnh trong gia đình, Nazi quyết định rời đi cùng con gái nhỏ. Trên hành trình tìm kiếm một mái ấm mới, cô tình cờ gặp một cậu bé lang thang. Qua trò chuyện, Nazi phát hiện dường như cậu bé không thể nói được, dù bản thân vẫn chưa có nơi nương tựa. Nazi vẫn kiên quyết mang cậu bé theo mình. Nhưng con đường núi phía trước lại vô cùng hiểm trở, vách đá dựng đứng trở thành thử thách đầu tiên họ phải vượt qua. May mắn là trước khi màn đêm buông xuống, họ tìm được một hang đá nhỏ. Nơi đây có thể tạm trú qua đêm. Nazi đi nhặt một ít củi khô gần đó, nướng vài củ khoai tây làm bữa tối giản dị cho cả ba người. Sau một ngày leo núi mệt nhọc, mọi người đều cảm thấy kiệt sức. Ăn xong, họ sớm chìm vào giấc ngủ yên bình. Sáng hôm sau, Nazi và hai đứa trẻ thu dọn hành lý, tiếp tục lên đường. Không bao lâu, họ đã vượt qua được dãy núi hiểm trở ấy. Trước mắt họ là một triền đồi bằng phẳng và yên bình. Nazi chọn một khoảng đất gần bụi cây để dừng chân. Cô dọn dẹp, săn phẳng lại mặt đất rồi trải tấm chăn lên đó, tạo thành một chỗ nghỉ tạm cho cả ba người. Cậu bé nhỏ cùng Nazi đi quanh nhặt thêm vài tảng đá lớn, xếp lại thành một bếp nấu đơn giản để có bữa trưa tươm tất hơn. Họ cùng nhau lên sườn đồi gần đó, đào được ít rau dại tươi xanh, luộc sơ rồi xào lên cho thơm, rồi cuốn vào bánh là có thể ăn được. Dù hương vị chẳng mấy ngon miệng, nhưng đủ để cả ba người no bụng. Sau bữa ăn, Nazi bắt đầu suy nghĩ về chỗ ở lâu dài. Cô nhận thấy triền đồi phía trước rất thích hợp để dựng một nơi trú ẩn vững chắc. Nazi lấy cuốc, bắt đầu đào nền đất. Cậu bé cũng vui vẻ giúp cô một tay. Chỉ trong một buổi chiều ngắn, hình dáng phần móng đã dần hiện rõ. Họ trải tấm nhựa và chăn lên trên, có thể tạm nghỉ qua đêm ở đó, để tiện cho việc sưởi ấm và chiếu sáng ban đêm. Nazi đào một hố nông nhỏ làm bếp lửa sinh hoạt. Nazi khoét một hốc nhỏ trên vách đất của nền nhà, chỗ đó vừa khít để đặt chiếc đèn dầu của họ. Những ngày sau, họ vẫn tiếp tục đào móng và hoàn thiện nền đất. Một buổi sáng hôm đó, một đứa trẻ lớn hơn phát hiện ra cậu bé đang ở cùng Nazi. Thì ra, cậu ta chỉ vì giận dỗi cha mẹ nên bỏ nhà ra đi. Điều khiến Nazi bất ngờ nhất là cậu bé thật ra biết nói, có lẽ vì sợ hãi nên những ngày qua cậu mới không chịu mở miệng nói chuyện. Tất nhiên, giờ cậu phải theo bạn mình về nhà. Để cảm ơn sự chăm sóc của Nazi những ngày qua, cậu bé tặng cho cô 2 con gà mái. Dù không nhiều, nhưng đó là tấm lòng chân thành của cậu. Sau khi cậu bé rời đi, Nazi bắt tay làm một cái chuồng nhỏ bên cạnh để nuôi gà. Cô lấy cuốc, đào một hố nông sát nền nhà, rồi dùng đá lớn xếp bao quanh. Nazi dựng thêm vài thanh gỗ khô làm khung, phủ lên trên một tấm vải cũ, sau đó đắp thêm lớp đất để cố định, tạo thành một chuồng nhỏ xinh xắn. Chỉ cần chừa lại một ô cửa nhỏ là lũ gà con có thể ra vào thoải mái, để phòng chúng chạy mất ban đêm. Nazi còn đặt thêm vài phiến đá đè lên cửa. Trải qua nhiều ngày liên tục làm việc không ngừng nghỉ, khu vực này cuối cùng cũng dần có dáng dấp của một nơi trú ẩn thật sự. Nhưng công việc nặng nhọc liên tục khiến đôi tay Nazi nổi đầy vết phồng rộp. Người quay phim thương cô nên đã mua tặng một đôi găng tay, ít nhất cũng giúp bảo vệ phần nào đôi tay của người mẹ. Nhưng tiếc thay, ông trời không hề ưu ái họ. Khi nơi trú ẩn còn chưa hoàn thiện, thì những bông tuyết đầu mùa đã bắt đầu rơi. Nazi vội kéo tấm bạt nhựa che lên mái tạm để ngăn tuyết làm ướt bên trong hang. Không may hơn nữa, phiến đá trước chuồng gà bị đổ sập. 2 con gà nhỏ cũng biến mất không thấy đâu. Dựa vào lông vũ rơi vãi và dấu chân xung quanh, Nazi đoán rằng chúng đã bị cáo bắt đi trong đêm. Cô chưa kịp buồn, bởi cuộc sống vẫn phải tiếp tục. Nazi gom thêm củi khô quanh khu vực, nhóm một đống lửa lớn để xua bớt giá lạnh. Cô còn đun một ấm trà nóng và nướng thêm vài củ khoai tây. Trong khi tuyết bên ngoài vẫn rơi ngày càng dày đặc, nước tuyết tan chảy men theo tấm nhựa, chảy thẳng vào trong chỗ trú. Để tránh bị ngập, Nazi nhanh chóng đào một rãnh thoát. May mắn là sườn núi này hướng về phía có ánh mặt trời, nên tuyết rơi xong cũng tan khá nhanh, không ảnh hưởng nhiều đến việc Nazi tiếp tục xây dựng. Do không có nguồn thu nhập nào, Nazi quyết định dẫn con gái đến ngôi làng gần để tìm việc làm, xem có ai cần. Cô đứng bên đường, giơ tay vẫy xe suốt một lúc lâu, cuối cùng cũng có một chiếc xe dừng lại. Người lái xe hỏi cô có cần giúp đỡ gì không.
Nhờ vậy mà hai mẹ con được quá giang về làng. Khi nghe Nazi kể về hoàn cảnh của mình, người phụ nữ lái xe mời họ về nhà cho nghỉ ngơi một lát. Cô còn chia phần thức ăn còn lại cho hai mẹ con. Để đáp lại, Nazi giúp dọn dẹp nhà cửa gọn gàng, sạch sẽ. Khi họ chuẩn bị rời đi, người phụ nữ còn lái xe đưa họ về tận nơi chỗ ở của hai mẹ con. Một người đàn ông tên Phạt Đinh trong làng quyết định giúp họ xây dựng lại. Có thêm anh ấy, tốc độ đào đất và dựng nền tăng nhanh rõ rệt. Chỉ sau hơn một ngày, nền nhà đã rộng ra trông thấy. Sợ hai mẹ con lạnh ban đêm, Phạt Đinh về nhà lấy một tấm chăn dày mang tới. Những ngày tiếp theo, sáng nào anh cũng đến khi trời sập tối mới quay về. Không bao lâu, nền nhà đã có kích thước vừa đủ. Dù chỉ có hai mẹ con sống cùng nhau, không gian như vậy là quá ổn. Phạt Đinh chặt những khúc gỗ to quanh khu rừng đem về, rồi đào hố quanh nền để cố định các cọc trụ. Anh dùng đá tảng chèn chặt gốc gỗ bên trong, sau đó dựng thêm 3 cột chính phía trước làm khung. Phía sau, họ tận dụng vách đất tự nhiên làm tường chắn. Những khúc gỗ còn lại được xếp nối giữa cột và tường đất, tạo thành phần khung mái vững chắc cho ngôi nhà. Để kỷ niệm ngày hoàn thành khung nhà, người quay phim đã mua tặng con gái Nazi, bé Lisa, một chiếc xe nhỏ. Món quà khiến cô bé vui mừng khôn xiết. Vì sống nơi hoang dã, Lisa gần như chẳng có đồ chơi nào cả. Nụ cười của con gái khiến Nazi cảm thấy mọi nỗ lực đều xứng đáng. Nếu bạn thấy video này hay và hữu ích, đừng ngần ngại để lại bình luận bên dưới để chúng mình biết cảm nhận của bạn nhé. Nhớ nhấn nút yêu thích để ủng hộ và đừng quên theo dõi kênh để không bỏ lỡ những video mới nhất.